Xin chào quý vị, chào mừng quay trở lại kênh Trí Tuệ Phật Học. Đây là series Hiếu Đúng về Đức Phật. Tập 14 của Thành Khoảnh khắc làm thay đổi lịch sử. Trong tập trước, chúng ta đã tìm hiểu về sự đản sinh của Thái tử Tất Đạt Đa, lời tiên tri của đạo sĩ A Tư Đà và cuộc sống đầy đủ trong hoàng cung dưới sự che chở của vua Tịnh Phạn. Thế nhưng, không một bức tường nào có thể che khuất chân lý. Chỉ 4 lần bước ra khỏi hoàng cung đã làm thay đổi hoàn toàn cuộc đời của Thái tử và mở đầu cho hành trình tìm đạo. Có những sự thật vẫn luôn hiện hữu quanh con người mỗi ngày, nhưng không phải ai cũng thật sự nhìn thấy. Có những câu hỏi đã tồn tại từ khi nhân loại xuất hiện, nhưng phần lớn mọi người đều chọn cách lãng quên. Với Thái tử Tất Đạt Đa, những câu hỏi ấy bắt đầu từ bón cuộc gặp gỡ tưởng chừng rất bình thường. Chỉ 4 lần bước ra khỏi hoàng cung, nhưng đã làm thay đổi không chỉ cuộc đời của một con người, mà còn mở ra con đường giác ngộ cho biết bao thế hệ về sau. Sau khi nghe lời tiên tri rằng con trai mình có thể từ bỏ ngại vàng để trở thành một bậc giác ngộ, vua Tịnh Phạn luôn tìm mọi cách giữ thái tử ở lại với cuộc sống vương gia. Nhà vua cho xây dựng những cung điện lộng lẫy. Mùa hè có cung điện dành riêng cho mùa nóng. Mùa mưa có nơi ở khác. Mùa đông lại có một cung điện khác nữa. Âm nhạc, vũ điệu và những cuộc vui luôn hiện diện quanh thái tử. Nhà vua còn căn dặn rằng trên những nơi thái tử đi qua không được xuất hiện người già yếu, bệnh tật hay những cảnh tượng đau buồn. Ý định của vua Tịnh Phạn rất rõ ràng. Nếu thái tử chỉ nhìn thấy vẻ đẹp của cuộc sống, có lẽ ngài sẽ không bao giờ nghĩ đến việc rời bỏ hoàng cung. Nhưng chân lý không thể bị che giấu mãi mãi. Một ngày nọ, thái tử muốn ra ngoài thành để quan sát cuộc sống của người dân. Vua Tịnh Phạn miễn cưỡng chấp nhận. Đường xá được quét dọn sạch sẽ, người già và người bệnh được yêu cầu tránh đi nơi khác. Thế nhưng theo kinh điển, mọi sự sắp đặt ấy đều không thể ngăn cản nhân duyên. Điều đầu tiên thái tử nhìn thấy là một ông lão. Mái tóc bạc trắng, lưng còng, da nhăn nheo, bước chân run rẩy. Thái tử chưa từng nhìn thấy hình ảnh ấy. Ngài hỏi người đánh xe Sa Nạc. Người này bị làm sao? Sa Nạc trả lời, đó là tuổi già. Rồi ai cũng sẽ già như vậy sao? Đúng vậy, thưa thái tử. Cả con sao? Vâng. Cả cha ta? Đúng vậy. Thái tử lặng người. Lần đầu tiên trong cuộc đời, ngài nhận ra tuổi trẻ không tồn tại mãi mãi. Một ngày nào đó, sức khỏe sẽ suy giảm. Khuôn mặt sẽ đổi khác. Thân thể sẽ yếu đi. Không ai có thể giữ lại thời gian. Đó là quy luật của sự sống. Cuộc gặp gỡ ấy gieo vào lòng thái tử một câu hỏi mà trước đây chưa từng xuất hiện. Nếu tuổi trẻ rồi cũng mất đi, vậy con người đang cố giữ điều gì? Ít ngày sau, thái tử lại ra ngoài. Lần này, ngài nhìn thấy một người đang mắc bệnh nặng. Người ấy nằm quạng quại, toàn thân đau đớn, hơi thở yếu ớt, không còn đủ sức để tự đứng lên. Thái tử hỏi, tại sao người này lại như thế? Sa Nạc đáp, đó là bệnh tật. Bệnh có thể đến với bất kỳ ai. Không ai có thể chắc chắn mình sẽ mãi khỏe mạnh. Lần đầu tiên, thái tử hiểu rằng thân thể con người không hề vững chắc như vẫn nghĩ. Chỉ một cơn bệnh cũng đủ làm mọi kế hoạch tan biến. Quyền lực không thể ngăn bệnh tật, tiền bạc cũng không thể bảo đảm một đời khỏe mạnh. Nếu thân xác luôn mong manh như vậy, thì điều gì mới thật sự đáng để nương tựa? Lần thứ 3, đoàn xe đi ngang qua một đám tang. Tiếng khóc vang lên khắp con đường. Một thi thể được người thân đưa đến nơi hỏa táng. Thái tử chăm chú nhìn. Ngài chưa từng chứng kiến cảnh tượng ấy. Người này đang ngủ sao? Sa Nạc cúi đầu. Không, người ấy đã chết. Chết là gì? Là khi sự sống chấm dứt. Người ấy sẽ không bao giờ quay trở lại nữa. Thái tử tiếp tục hỏi. Rồi tất cả mọi người đều sẽ chết sao? Sa Nạc đáp. Không ai tránh khỏi điều đó. Lần này, thái tử hoàn toàn im lặng. 3 sự thật nối tiếp nhau hiện lên. Già bệnh, chết. 3 điều ấy không phân biệt giàu nghèo,
không phân biệt vua chúa hay thường dân, không ai đủ quyền lực để ra lệnh cho tuổi già dừng lại, không ai đủ giàu để mua thêm sự sống. Nếu kết cục của mỗi con người đều giống nhau, vậy cuộc đời có ý nghĩa gì? Danh vọng rồi sẽ còn lại gì? Tiền tài có thể giữ được bao lâu? Con người dành cả đời để tranh giành, nhưng cuối cùng vẫn phải buông bỏ tất cả. Những câu hỏi ấy không còn rời khỏi tâm trí thái tử. Những thú vui trong cung điện bỗng trở nên nhạt nhòa. Âm nhạc không còn làm ngài vui. Yến tiệc không còn khiến ngài hứng thú. Bởi phía sau mọi niềm vui vẫn là già, bệnh và chết đang lặng lẽ chờ đợi. Thế nhưng, cuộc gặp gỡ cuối cùng mới thật sự mở ra một cánh cửa mới. Trong chuyến đi tiếp theo, thái tử nhìn thấy một vị sa môn. Không áo gấm, không xe ngựa, không người hầu. Y phục rất đơn giản, tay cầm bình bát. Bước đi thong thả. Điều khiến thái tử chú ý không phải dáng vẻ bên ngoài, mà là sự bình an hiện rõ trên gương mặt vị ấy. Một sự bình an mà ngài chưa từng thấy ở bất kỳ ai trong hoàng cung. Thái tử hỏi, người này là ai? Sa Nạc đáp, đó là một người đã từ bỏ cuộc sống thế tục để tìm con đường giải thoát. Thái tử tiếp tục nhìn theo. Một người không có quyền lực, không có tài sản, nhưng lại mang về an nhiên hơn rất nhiều người đang sở hữu tất cả. Khoảnh khắc ấy, trong lòng thái tử dường như đã có câu trả lời. Điều con người cần tìm không phải là cách kéo dài tuổi trẻ, không phải tìm thuốc để sống mãi, cũng không phải tích lũy thêm của cải. Điều cần tìm là con đường giúp tâm vượt lên trên nỗi sợ hãi trước già, bệnh và chết. Nếu nguyên nhân của khổ đau có thể được nhận ra, thì có lẽ cũng sẽ tồn tại một con đường để chấm dứt nó. Đó là ý nghĩ bắt đầu lớn dần trong tâm thái tử. Khi trở về hoàng cung, mọi thứ vẫn như cũ. Những vụ công vẫn múa hát. Những buổi tiệc vẫn diễn ra. Hương hoa vẫn ngào ngạt. Nhưng chính thái tử đã không còn như trước. Ngài hiểu rằng mọi vẻ đẹp đều vô thường. Mỗi cuộc gặp gỡ đều có ngày chia ly. Mọi sự sống đều sẽ đi đến kết thúc. Nếu không tìm ra chân lý, thì ngay cả người thân yêu nhất cũng không thể thoát khỏi quy luật ấy. Ít lâu sau, công chúa Gia-du-đà-la xin hạ hoàng tử La Hầu La. Niềm vui làm cha chưa kịp trọn vẹn thì khát vọng tìm chân lý lại càng mãnh liệt hơn. Thái tử biết rằng phía trước là một quyết định vô cùng khó khăn. Rồi bỏ ngai vàng đã không dễ. Rời xa cha mẹ, vợ con còn đau đớn hơn gấp bội. Nhưng nếu không có người tìm ra con đường giải thoát, thì mọi người vẫn sẽ tiếp tục bị cuốn vào vòng già, bệnh và chết từ đời này sang đời khác. Chính vì thế, thái tử đã quyết định bước đi trên con đường mà chưa ai từng đi đến tận cùng. Đó không phải là hành động chạy trốn cuộc sống, càng không phải vì chán ghét gia đình, mà là sự lựa chọn của một con người muốn tìm ra lời giải cho câu hỏi lớn nhất của nhân loại. Sau đêm rời khỏi hoàng cung, thái tử bắt đầu cuộc hành trình tìm đạo. Ngài tìm đến những bậc đạo sư nổi tiếng nhất, học tất cả những phương pháp thiền định đương thời, rồi trải qua 6 năm khổ hạnh khắc nghiệt đến mức thân thể chỉ còn da bọc xương. Nhưng liệu những phương pháp ấy có thật sự đưa đến giác ngộ? Vì sao thái tử lại từ bỏ con đường khổ hạnh để khám phá ra trung đạo? Đó sẽ là nội dung của tập tiếp theo. 6 năm tư khổ hạnh từ cực đoan đến trung đạo. Xin cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng kênh Trí Tuệ Phật Học. Xin chúc quý vị luôn mạnh khỏe, an nhiên giữa đời thường. Hãy nhấn like và subscribe kênh để không bỏ lỡ những nội dung hữu ích tiếp theo nhé.